Nhà thờ Đức Bà Paris, 8 thế kỷ thăng trầm trước khi bị lửa dữ nuốt chửng. Dưới đây là hình ảnh về nhà thờ Đức Bà Paris sau 8 thế kỷ thăng trầm trước khi công trình này bị lửa dữ nuốt chửng ngày 15 tháng 4 năm 2019. Nhà thờ Đức Bà được xây dựng từ thế kỷ 12-14 là công trình kiến trúc biểu tượng của văn minh Thiên Chúa giáo phương Tây theo phong cách Gothic. Nằm trên hòn đảo Sái của sông Seine, nhà thờ Đức Bà là trái tim của Paris, là trung tâm của nước Pháp. Bức ảnh ngày 16 tháng 4 năm 1945 ghi lại cảnh những người lính Mỹ ngồi kín các dãy ghế trong nhà thờ Đức Bà tại lễ tưởng niệm Tổng thống Franklin. Trong suốt 8 thế kỷ qua, công trình kiến trúc này đã chứng kiến nhiều biến cố lớn lao của lịch sử nước Pháp và lịch sử thế giới. Vẻ đẹp của nhà thờ Đức Bà qua bức ảnh đen trắng ngày 11 tháng 4 năm 1946. Ngay bên phải của nó là cây cầu Mỹ xeo bắc ngang dòng sông Seine thơm hậu. Nhà thờ Đức Bà là địa điểm được ghé thăm nhiều nhất ở Paris. Hơn 12 triệu người đến đây mỗi năm, gần gấp đôi số lượng du khách thăm tháp Eiffel. Những tháp nhọn, mái vòm, tường trụ biến công trình này trở thành một kiệt tác kiến trúc. Một máng xối nước mặt quỷ nhìn bao quát Paris từ đỉnh nhà thờ Đức Bà ngày 10 tháng 1 năm 1997. Công trình này và các máng xối nước của nó là một trong những đặc điểm tiêu biểu của Paris thời Trung Cổ. Giáo hoàng John Paul II tham dự lễ ban phúc tại nhà thờ Đức Bà ngày 22 tháng 8 năm 1997. Những xà lan di chuyển thong thả trên sông Seine yên bình với nhà thờ Đức Bà cổ kính ở phía sau. Các mục sư và những tín đồ tập trung trước nhà thờ Đức Bà để dự lễ ban thánh thể ngày 11 tháng 2 năm 2008. Nhà thờ Đức Bà mang nhiều giá trị không chỉ về mặt lịch sử, tôn giáo mà còn cả kiến trúc và nghệ thuật. Giáo hoàng vỡ nợ Đạch 16 đọc thông điệp trước nhà thờ Đức Bà ngày 12 tháng 9 năm 2008 sau nghi thức cầu kinh chiều. Một bức tượng của chính Viollet giúp một kiến trúc sư và một người tu sửa nhà thờ Đức Bà thế kỷ 19. Trong ảnh là phần mái của nhà thờ khi nhìn từ trên cao. Mọi người tham gia lễ khánh thành những quả chuông mới ở nhà thờ Đức Bà ngày 2 tháng 2 năm 2013. Những quả chuông này nặng 23 tấn và được sử dụng để thay thế cho những quả chuông từng bị phá hủy từ thời cách mạng Pháp cuối thế kỷ 18. Cận cảnh phần mái của nhà thờ Đức Bà ngày 28 tháng 6 năm 2017. Cuộc đua thuyền trên sông Seine gần nhà thờ Đức Bà ngày 9 tháng 12 năm 2018. Cảnh tượng bên trong nhà thờ Đức Bà với những người dân đến cầu nguyện. Những tấm kính màu và những ô cửa sổ vạn hoa đầy màu sắc bên trong nhà thờ Đức Bà biểu tượng của nước Pháp. Đại phong cầm trong nhà thờ Đức Bà một loại nhạc cụ có ý nghĩa quan trọng trong các nghi lễ tôn giáo phương Tây.
Ánh nắng chiếu qua những ô cửa kính màu tạo nên những dây sáng tuyệt đẹp phản chiếu trên tường trong nhà thờ Đức Bà. Bức ảnh toàn cảnh Paris, trong đó có nhà thờ Đức Bà chụp từ tháp ngọn ngày 15 tháng 7 năm 2018. Cảnh tượng nhà thờ Đức Bà đứng uy nghiêm giữa lòng Paris cổ kính ngày 27 tháng 3 năm 2019 trước khi bị lửa giữ nuốt chửng ngày 15 tháng 4 năm 2019 trong sự bàng hoàng và sững sờ của nhân dân Pháp cũng như toàn thế giới.